trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên nương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên nương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Đại dương xanh cùng hải âu bay đưa ta đi khắp đất trời này, chỉ cần em bên cạnh anh thôi, bão sông cũng kệ thôi. Nụ hoa xinh dịu dàng trên môi cho tim anh rung động bối rối. Trời xanh với mây ngàn kéo tới, yêu mất thôi người ơi. Nụ cười em như tia nắng xuân, em đềm mang theo hơi ấm. Âu sầu trong anh như xóa đi, chỉ bởi những nụ cười ngây ngô đáng yêu. Ngày em có nụ cười xinh như là mặt trời bé con, dừng lại một chút thôi để đắm đuối bầu trời có hai ta thôi. Đại dương xanh cùng hải âu bay đưa
đi khắp đất trời này. Chỉ cần em bên cạnh anh thôi, bão giông cùng kẻ thô. Nụ hoa xinh dịu dàng mà trên môi, cho tim anh rung động bối rối. Trời xanh với mây ngàn cao tới, nụ cười em như tia nắng xuân, em đêm mang theo hơi ấm. Âu sầu trong anh như xóa đi chỉ bởi những nụ cười ngây ngô đáng yêu. Này em có nụ cười xinh như là mặt trời bé con, dừng lại một chút thôi để đắm đuối bầu trời có hai ta thôi. Nụ cười em như nắng xuân, nơi này mang theo hơi ấm. Âu sầu trong anh như xóa đi chỉ bởi những nụ cười ngây ngô đáng yêu. Này em có nụ cười xinh như là mặt trời bé con, dừng lại một chút thôi.
mai sau anh và em có già, đừng lo nhé, có anh đây mà. Nếu em thấy những khoảng trống trong lòng thì đừng lo, có anh luôn đợi mong. Nếu mai sau duyên chẳng như ý nguyện, những tổn thương để mình anh nhận hết, bởi vì anh chỉ muốn thấy em cười, dù có ra sao cũng thấy vui lòng. Trái tim anh đây chỉ có chân tình, vì yêu em anh đâu cần toàn tình. Tuy giờ đây anh còn đang trắng tay, nhưng vì em sẽ có ngày đổi thay. Mất trăm năm đôi mình mới chung thuyền, một ngàn năm ta mới về chung lối. Nên người ơi em cần chi lắng lo, bên cạnh anh em sẽ vẹn duyên mơ. Nếu mai sau anh và em có già, đừng lo nhé, có anh đây mà. Nếu em thấy những khoảng trống trong lòng thì đừng lo, có anh luôn đợi mong. Nếu mai sau duyên chẳng như ý nguyện, những tổn thương để mình anh nhận hết, bởi vì anh chỉ muốn thấy em cười, dù có ra sao cũng thấy vui lòng. Giờ đây anh còn đang trắng tay, nhưng vì em sẽ có ngày đổi thay. Mất trăm năm đôi mình mới chung thuyền, một ngàn năm ta mới về chung lối. Nên người ơi em cần chỉ lắng lo, bên cạnh anh em sẽ vẹn duyên mơ. Trái tim anh đây chỉ có chân tình, vì yêu em anh đâu cần toàn tình. Tuy giờ đây anh còn đang trắng tay, nhưng vì em sẽ có ngày đổi thay. Mất trăm năm đôi mình mới chung thuyền, một ngàn năm ta mới về chung lối. Nên người ơi em cần chi lắng. Anh đây biết xong làm sao dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thừa má ba hẹn ngày đi qua nhà. Em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Dạ kính thưa với gia đình nhà gái, hôm nay là ngày lành tháng tốt nên tộc nhà trai chúng tôi đến để trình cái lễ nhập gia để tổ chức cái lễ cưới, xin trình với quý tộc nhà gái để chấp nhận cho cái lễ nhập gia này.
bà với bác bảy người cũng đi, ngựa ly đi, ngựa ly hai người cũng nhau cái quay phim cho đẹp bác bảy không? Bảy với ba cũng đi, rồi vô luôn. Dạ, con mời ba đứng dậy bắt tay với bác bảy quay phim cái bà. Rồi mình cho vô. Tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng trầu cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngại chi, một hai ba vô hết ly. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Dạ xin hân hoan kính chào quan viên hai họ. Xin kính chào tất cả các vị khách quý. Hôm nay là ngày 24 tháng 7 năm 2003, là ngày tháng tốt, năm tốt. Do vậy mà hai thông gia đã tác thành lương duyên cho hai con trẻ là Mỹ Linh và Trung Quay, được sự chứng kiến của nam chủ hôn và nữ chủ hôn cùng toàn thể tất cả các vị khách quý, là một niềm hết sức vinh dự lớn lao đối với hai tộc họ của chúng ta. Xin cho tôi đại diện cho nam chủ hôn và nữ chủ hôn gửi đến toàn thể tất cả quý vị một lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Và kính thưa quan viên hai họ, kính thưa tộc họ nhà gái, hôm nay tộc họ nhà trai chúng tôi đến tộc họ nhà gái để tấn lễ bái đường. Thì trong buổi lễ hôm nay, tộc họ nhà trai chúng tôi có trình lên tất cả những cái mâm phẩm vật gồm 6 mâm để dâng lên kính của quyền thất tổ. Xin trình với tất cả các cái nữ chú hôn để nhận cho cái phẩm vật này của tập họ nhà trai chúng tôi tấn lễ ạ. Do một điều kiện khách quan cho nên trong cái chương trình lễ chúng tôi có gia giảm một số nghi lễ theo truyền thống. Cho vậy mà mong rằng tất cả các lữ tộc cùng tất cả các vị khách quý nên thông cảm. Bởi vì đây là một cái nghi thức lễ truyền thống, nhưng chúng tôi có những cái mà chúng tôi sẽ thực hiện và có những cái chúng tôi không thực hiện. Thì hôm nay tộc họ nhà trai chúng tôi đến đây tuyên bố rằng hôm nay là ngày lễ chính thức của đôi tân lang và tân gia nhân Mỹ Linh và Trung Quay. Với sự chứng kiến của hai lữ tộc, xin trân trọng mời tất cả vỗ tay mừng cái lễ tân hôn hôm nay ạ. Trong buổi lễ tân hôn hôm nay, ngoài cái phẩm vật dâng lên kính cô quyền thất tổ, thì tộc họ nhà trai chúng tôi có trình lên một số tiền thông dụng gồm 100 triệu đồng tiền Việt Nam. Ở trên á, trình tiền. Ở trên tiền, đó. Tiền. Đó thì cái phần mà xính lễ về vàng á thì là 4 cây vàng 24 carat
cùng một đôi nhẫn cưới 14 carat và đính kim cương. Xin trình với tộc nhà gái để tiếp nhận cho những cái phẩm vật về tiền thông dụng và nữ trang vàng cưới. Xin kính trình với tộc nhà gái. Nhà lễ, nhà gái xin nhận lễ. Là xin trân trọng kính mời vì đại diện cho nhà gái để cho cô dâu bước ra chào hai họ và đồng thời đeo nữ trang trong ngày cưới. Nói với anh mẹ rất thương em, thương vì nết na nhu mì ngoan hiền. Ý mẹ thầm mong em là dâu, xin em một câu hẹn ước cậy người qua mỗi mai trầu cau. Chàng thương em xin lại thương, ba em mẹ em đồng ý, phần làm con cúi đầu xin vâng. Cô sao đi bên anh thật vui sao, những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mộng tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ.
những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay trao cái tiền thông dụng cho nhau ạ. Ok, nó vô nữa chị là nhận. Hai ba đứng lên luôn. Đứng lên. Xin qua đây chút được không? Rồi nhìn máy luôn ba ơi, hai ba ơi. Ba nhìn kia nè ba của Linh. Dạ rồi. Cười tươi lên ba. Dạ, xeo. Rồi ba nhận đi ba, ba để trước đi ba bắt tay với ông xui cái ông đại diện cái ba bắt tay cái hai ba bắt tay luôn rồi. Dạ nhìn kia đây luôn. Ok. Quan viên hai họ. Hôm nay là cái ngày cô dâu, tức là con của chú Tư Hồng hôm nay đã vâng lời cha mẹ để xuất giá du quy. Thì cái điều mà con gái của mình đã làm tròn chữ hiếu, hôm nay sẽ dâng đôi chung rượu để cho cha của mình để gọi là lòng kính hiếu. Thì con bưng rượu đây mời đi, mời ba. Có lẽ cần một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh, để chẳng may đường về chưa đông đã xe, có bàn tay chở che em này. Cái gật đầu dù chẳng sang giàu nhưng chỉ cần được bên em, để sẽ chia và dù cho ai có thì bên nhau như đã hứa. Có lẽ cần một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh để chẳng. Quan viên hai họ, hôm nay là cái ngày con gái xuất giá theo chồng. Thì về chỗ mà người ba của cô dâu á có gửi một món quà để gọi là của hồi môn cho con gái. Xin đại diện cho ba của Linh trao cái món quà này cho con gái của mình, thân yêu của mình. Bây giờ bây giờ đến cái phần giới thiệu bên, bây giờ đến cái phần mà giới thiệu mà chú bác cô cậu gì á. Hạn tôi xin giới thiệu là bác chú cô gì cậu mợ chung để dùng đôi chung rượu cho cô dâu chú rể chứng làm cái lễ kính hiếu hôm nay, cho nên mời chung nha. Còn biết nào nữa không? Rồi con trở về đây. Tôi đã mời đó, tức là cô chú bác dì thím mợ của cô dâu chú rể đó, thì thành để nên duyên chồng vợ. Đó là một tín hiệu rất mừng mà bác hôm nay đến dự là một cái niềm hết sức là quan hỷ. Đối với tập họ chúng ta một quà nhỏ nhỏ để gọi là trong cái ngày cưới.
rồi như đó xách rồi ok từng người lâu lắm dạ không mời gì bên đó đi ạ. Rồi mấy vị lên làm hai gì đi thôi đừng khóc vui vẻ đi thôi đừng khóc ngày có ông nói cháu lên khóc lên ngày vui mà khóc cái gì đừng có khóc con lên khóc tự nhiên thì con khóc tự đi đây. Sao vậy em nhớ kìa thôi đừng khóc vô đừng cho tiền rồi con đang nghe tôi lên nghe lên ơi con đây nữa nha dạ rồi không năm chục bốn được rồi chục bốn được rồi chục bốn không có đánh anh ra đâu luôn ngồi đứng ngay một hàng chụp hết luôn rồi tất cả nhìn con đây nha tôi lên nha hai ba dạ rồi chào đó. Xin trân trọng kính mời cô chú bác dì tím mợ. Dạ. Cô bảy chụp hình với con đó. Mời chung rồi cô chú bác dì tím mợ hết. Cô Lan hết chụp hình với con. Rồi nhìn máy cô đây luôn nè. Rồi nhìn máy cô đây nha. 1 2 3. Chị em của cô dâu chú rể. Đến uống đôi chung rượu về chúc mừng cho hai em của mình. Linh nè, mình chuẩn bị nha. Có quà để trao cho em mình trong ngày cưới. Khóc nha, đưa em đi. Có nói được không? Không được cưới. Hai nhìn vàng hoài vậy. Tiếc hay vậy? Không cho mà còn tiếc nhìn. Chụp hình cái đó. Rồi, máy đây nè, máy đây nè, theo. Thôi tí giới thiệu đâu, tí giới thiệu. Con làm nhau chị cầm đi chị người ta, thôi chị để tay. Máy này. Máy này nha, 2, 3. Ông hùng vợ, ông quay phim cái rồi. Hùng dâu, 2, 3, hùng. Rồi nắm tay mình rồi gì nói luôn con nói gì cho chiếc nhẫn không nhưng mà ngày nay ngày đó chị nói đó hôm nay cho đi không rồi xong hết đi cho trong đây đưa đứng nè ai nói nghe là vợ ai không quên tin cái này xin quà hả không nè không nè như là cô dâu chú rể chào ông bà cô chú bác anh chị em thì đến đây là cái buổi lễ cưới hôm nay tạm thời kết thúc thì xin mời hai cô dâu chú rể cúi đầu hai cái chào một hai ba hai cái luôn cho anh quay phim coi đẹp nè 2, 3, 6 cúi luôn 1, 2, 3. Lưỡng tộc chân thành cảm ơn quý vị đã đóng góp trong buổi lễ vu quy hôm nay được thành công tốt đẹp. Thay mặt cho nam chủ hôn và nữ chủ hôn, tôi xin gửi đến tất cả các cái ông bà cô bác toàn thể các vị khách quý có mặt trong buổi lễ hôm nay một lời chúc sức khỏe và một lời trân trọng nhất, và cũng xin trân trọng về kính mời tộc họ nhà trai cho bác gái con tặng quà cái nữa là sao do tộc họ nhà trai để mà lắng lại giây phút để dùng tiệc rượu và dùng cơm với tộc họ nhà gái chúng tôi xin trân trọng kính mời ạ. Còn quý vị nào mà chưa có cho quà thì tiếp tục chị thôi đi vô chụp hình vô cảm ơn chị bác đi vô chụp hình.
Tôi nghe, lên nữa. Nào chưa có đến để mà chúc phúc á thì chúng ta sẽ đến bàn để gặp gỡ cô dâu chú rể, sẽ có một cái lời chào hỏi trực tiếp hơn. Là cơ xin chào dâu trẻ trẻ su bài lãng hôn xe xe niềm mắng trên thêm qua lại lãng hôn là cơ tặng sang niềm mắng siêu quan miên là cơ cân của mắng y sĩ sư phàn. Ok, thì bây giờ muốn ghi hình ghi gì đó ghi. Em bên anh ngày mình chung đôi,
về đây, chúng ta cùng hướng mắt lên sân khấu để nghi thức lễ ra mắt vua quê gia chủ đền Hương chính thức bắt đầu. Vua quê, hai chữ vua quê là thân con gái phải đi lấy chồng, trong hoa đẹp nhất hoa hồng, đời người con gái đẹp ngày vua quê. Kính thưa con bên đây họ, kính thưa các vị khách quý thân mến, biết trâu là đầu câu chuyện, và câu chuyện hôm nay là câu chuyện tình đẹp về cô dâu Mỹ Linh, người con gái Đồng Tháp, siêu duyên của chú rể Lai Trung Quay, người con trai Đài Loan. Ông Tân Bảo Nguyệt đã khéo xe sợi chị Hồng, mắc nhịp cầu ô thước cho đôi bản tình trăm năm cùng nhau đi đến bến bờ hạnh phúc. Và đó cũng là lúc chúng ta nhận được cảnh thiệp hồng báo tin vui. Và lễ đón đầu tiên cũng không quên đại diện cho gia đình chủ hôn nhà gái, đại diện cho âm thanh tổ chức sự kiện Quang Hải, đại diện cho nhà dỗ đã ăn cao cấp Ba Tuấn, bên gửi lời chào quan viên nhà trai cùng toàn thể các vị cô khách quý, lấy kính chúc sức khỏe, lấy đón tiếp đồng hầu, lấy chúc mừng thân thương và nồng nhiệt nhất. Với kính thưa quan viên đây họ, kính thưa các vị khách quý thân mến, yêu được yêu đó là niềm hạnh phúc bất tận mà tạo hóa đã ban tặng riêng cho mỗi con người chúng ta. Khi nói đến hai chủ tình yêu, nhắc đến chuyện hôn nhân trong gia đình, thì hôm nay cô dâu Mỹ Linh, sinh duyên của chú rể Lai Trung Quay, hai em đã trải qua những ngày tháng yêu thương để rồi mới biết con tim mình xúc động cho tình yêu đầu đời. Họ nguyện trao cho nhau tình yêu vững chắc, nguyện cùng nhau kết tóc xe duyên, nguyện cùng nhau xây dựng mái ấm gia đình hạnh phúc. Với tất cả niềm tin yêu, niềm hạnh phúc ấy hôm nay đã được đồng hòa kết trải trong vòng tay ngây ngất yêu thương. Và trong giờ phút long trọng này đây, xin mời quý vị cùng hướng mắt về cổng hoa để chúng ta cùng nhau chờ đón điên liêng cô dâu Quang Thị Mỹ Linh, xin duyên cùng chú rể Lai Trung Quay tiến lên lễ đài hạnh phúc. Một tràng vào thế thật lớn, thật đông nhiên để chúc mừng kính hình ảnh song thân của cô dâu Mỹ Linh. Kính thưa quý vị, sẽ dịu dắt người con thân yêu của mình đi đến bến bờ hạnh phúc. Quý vị ơi, một đời tạo tần nuôi con khôn lớn, không có gì cao quý hơn tình yêu thương bao la của đấng sinh thành dành cho người con thân yêu của mình. Trong ngày phút trọng đại hôm nay cha dịu dắt con đi trên chặng đường tương lai rạng ngời và hạnh phúc. Cha là bóng mát giữa đời, cha là vị điểm tựa suốt đời của con. Một đời tạo tần nuôi con khôn lớn, đi tấm thân gầy cha che chở đời con. Kính thưa quý vị, chúng ta đã nhìn thấy hình ảnh đôi tân nương tân lang đang tay trong tay bước chung bước tiến lên lễ đài hạnh phúc. Một lần nữa chúng ta hãy bùng chào một tay thật lớn thay cho tiếng pháo để chúc mừng ngày lễ vui quê dành cho cô dâu Mỹ Linh, chú rể Lai Trung Quay. Anh sẽ là dòng sông để em là biển rộng, anh sẽ là gió lộng để em là mây bay, anh sẽ là nắng bay để em là hoa đỏ, anh sẽ là lối nhỏ để em bước vào đời. Quý vị thấy đó hình ảnh đất nước tuyệt vời, tay trong tay bước chung bước trong trang phục tảo trắng tinh nguyên, một gương mặt rạng ngời đang nở nụ cười thật tươi và mãn nguyện trước sự chúc phúc của Bắc Miên dày lão. Vâng, kính thưa quan bên này họ, kính thưa quý vị khách quý thân mến, trong nghi thức lễ vua quê hôm nay, đất nước được thành nhân chi Mỹ đã được xây đắp bởi bàn tay yêu thương che chở của các đấng sinh thành, nhưng bậc làm cha làm mẹ đất nước không thể nào quên. Bậc chỉ muốn nhận rằng con người thì có tổ có tông, như cây có cội như sông có nguồn, cây có gốc mới nở cành xanh ngọn, nước có nguồn mới bề đặng sông sâu, trồng cây thì muốn được cây xanh, nuôi con khôn lớn muốn thành thất gia, việc dừng vợ gả chồng cho những người con thân yêu khi đến tuổi trưởng thành, đó là bổn phận, là trách nhiệm của đấng sinh thành, của những bậc làm cha làm mẹ đương nhiên không thể nào quên. Và trong ngày vui như ngày hôm nay, người mà chúng tôi muốn nhắc đến đây đó là song thân tuyệt vời của cô dâu Mỹ Linh và chú rể Lai Trung Quay. Trong giờ phút long trọng tại đây, cho phép chúng tôi xin trân trọng lên sân khấu chủ hôn nhà gái chú Quang Văn Lộc và dì của cô dâu
sẽ đại diện cho nhà gái, đồng thời cũng là chủ hộ nhà gái, vui lòng tiến về sân khấu và cũng không kém phần công lao to lớn ấy. Cho phép chúng tôi sẽ trân trọng giới thiệu chủ hộ nhà trai, đó là song thân cũng là ba mẹ của chú rể Lai Trung Quay đến tại Đài Trung Đài Loan. Chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn thân đồng nhiệt để chúc mừng chủ hôn hai bên gia đình. Lặng lẽ nước sông đầu ngọc mặt trời vải nắng dòng sương đôi tư không lớn tình thương dạt dào. Kính thưa quý vị, tình cha mẹ thì biết thế nào vậy ta, hát sông dài hơn cả biển ngoài xa, dạng bài thơ chiều đó hồng cảm tạ cũng không bằng lòng yêu mẹ kính cha. Và trong ngày vô trọng ngày hôm nay, việc tạo dựng tương lai hạnh phúc cho con cái, đó là bổn phận, là trách nhiệm của đấng sinh thành của những bậc làm cha làm mẹ. Và trong ngày vô trọng ngày hôm nay sẽ thực sự thiêng liêng ý nghĩa hơn với sự dịu dắt của những bậc làm cha làm mẹ dành cho hai người con thân yêu của mình, đó là cô dâu Mỹ Linh và chú rể Lai Trung Quay. Và kính thưa quý vị, hôm nay sum họp chúc may tình trong một khắc nghĩa dày trong năm. Và kính thưa quý vị, trước mắt quý vị là một đại gia đình hạnh phúc với sự hiện diện của chủ hôn nhà gái, sự hiện diện của chủ hôn nhà trai cùng với hai đóa hoa xinh tươi và nổi bật nhất cho nghi thức lễ vô quy. Xin giới thiệu cô dâu Mỹ Linh, chú rể Lai Trung Quay. Và trong giờ phút long trọng này đây, cho phép đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi xin bằng phép nghiêng mình và tri ân tất cả các vị quan khách bằng lời chào nồng nhiệt nhất. Dễ thảo và trai hâm hở đậu dầu hiền. Kính thưa quý vị, tình yêu là một phép màu hiền diệu, là niềm thăng hoa để biến những điều ý nghĩa thành một đôi. Chúng ta sinh ra là để được yêu và đó cũng chính là đạo lý của cuộc đời. Ngày hôm nay thì tình yêu trong sáng của tân hương tân lang đã làm đẹp lòng song thân phụ mẫu hai bên gia đình. Và ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt, được sự hợp tác vun vén của ông bà cha mẹ đôi bên, được sự chấp thuận của chính quyền địa phương sở tại, nên nhà gái chúng ta đã long trọng cho ngày hôm nay, ngày 8 tháng 9 năm 2023 nhằm ngày 24 tháng 7 năm Quý Mão để long trọng báo tin nghi thức lễ vô quy dành cho cô dâu Quang Thị Mỹ Linh, xin duyên cùng chú rể Lai Trung Quay. Và các thưa quý vị, nghi thức lễ vô quy được long trọng tưng bừng tổ chức tại tư gia nhà gái ngày hôm nay trước sự chứng kiến và chúc phúc của ông bà cha mẹ đôi bên, cũng như trước sự chúc phúc của tất cả quý quân khách. Đôi nương của chúng ta chắc chắn rằng sẽ làm nên rạng rỡ tông đường, vững cát tổng tâm và trăm năm gắn bó. Ngày hôm nay trước sự chúc phúc và chứng kiến của ba mẹ hai bên gia đình cùng với tất cả quý quân khách, đôi nương của chúng ta đã chính thức nên duyên vợ chồng. Và trong ngày vui trọng đại hôm nay, cho phép ekip những người thực hiện chương trình âm thanh ánh sáng Quang Hải cũng như dịch vụ nấu ăn cao cấp Ba Tuấn xin kính chúc cho tất cả vị quân khách dùng bữa tiệc sủ thân mật thật vui tươi và ngon miệng. Trong các gia đình phục vụ chiêu đãi chiêu đón có để chịu sửa sót, mong quý vị sẽ vì tình thương bệnh thương mà bỏ qua cho. Xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị. Bây giờ sẽ cho chân kính thưa quý vị khách quý thân mến, trên vũ trụ có rất nhiều kỳ quan, nhưng kỳ quan đẹp nhất vẫn là trái tim thương yêu của ba mẹ. Ba mẹ là quê hương, là dòng suối mát che chở cho các con thân yêu của mình. Những cánh cò cổng nắng cổng mưa, mẹ chắc cổng đủ bốn mùa gió sương. Vâng, uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây, đó là đạo lý lương thường, cũng là nét đẹp văn hóa truyền thống vốn có của người Việt Nam. Và hai chữ hiếu kính cả trở nên sâu sắc hơn trong lễ vô quy hôm nay. Kính thưa quý vị, hôm nay xuất giá vô quy, phần công là gái phải đi theo chồng. Và ly rượu này các con xin tri ân đấng sinh thành là thân sinh của cô dâu Mỹ Linh. Kính thưa quý vị, và ly rượu này cho phép nhà gái chúng ta cũng không quên chúc mừng có thêm thành viên mới, đó là chú rể hiền, là chàng rể quý. Và ly rượu thứ hai xin mời chú rể và cô dâu sẽ nghiêng bình và chúng ta sẽ dâng lên song thân của nhà gái để cảm tạ hai đấng sinh thành là thân chân đầy hạnh phúc. Ly rượu mừng con chúc phúc mẹ cha,
vì con cha mẹ chóng già, ân sâu nghĩa nặng như là biển đông. Quý vị ơi, cho phép chúng ta lần nữa chúc mừng gia đình nhà trai cũng có được sâu hiền dị thảo, cho phép cô dâu được nội trợ tỷ gia. Và các thưa quý vị, trai thân vợ thì hăng say công tác, cái thương chồng trung hậu đảm đang. Chúng ta xin mời chú đệ sẽ về vị trí cũ và chúng ta hãy chúc mừng gia đình hai họ nha. Gia đình nhà trai nhà gái của chúng ta có được hai thành viên mới, và đặc biệt để chúng ta cùng nhau chúc mừng cho mối tình thông gia sẽ đời đời bền chặt. Con xin mời chú chủ hôn nhà gái mình với chủ hôn nhà trai chúng ta tiến về phía trước một bước ạ. Quý vị ơi, chúng ta ở dưới hãy rót ra những ly rượu, những ly bia, những ly nước ngọt truyền đầy của mình với những tất cả, với những tất cả để chúng ta cùng nhau chúc mừng giữa hai bên gia đình của chúng ta. Xin mời một. Lễ vô quê hôm nay cảm tạ thân sư phụ mẫu của đôi tân của đôi nương đã chứng kiến và chúc mừng cho ngày hạnh phúc trọng đại hôm nay. Trước sự chúc phúc của toàn thể các vị quan khách, đôi nương của chúng ta đã chính thức nên duyên vợ chồng, và cũng không quên kính chúc cho mối tình thông gia giữa nhà trai nhà gái sẽ mãi mãi đời đời bền chặt, tình nghĩa keo sơn. Và kiến thức và đời đã tạm khép lại chương trình ra mắt song thân hôm nay. Một lần nữa cho phép ban tổ chức chương trình xin trân trọng kính mời hai vị chủ hôn nhà trai nhà gái bắt tay nhau. Vâng ạ, và nãy giờ thì hai mẹ chưa cùng ly, một lần nữa chúng ta hãy cổ vũ tinh thần cho hai mẹ cùng ly có được không ạ? Xin mời một, hai, ba, chúc mừng. Cảm ơn dì và mẹ của chú Đệ đã cạn ly rượu mừng. Giờ đây thì xin phép mời hai chú xuôi, chúng ta hãy tiến về phía trước bắt tay nhau và sau đó chúng ta tiến về bàn tiệc. Tiến về bàn tiệc để an tỏa, để dùng bữa cơm thân mật. Vâng ạ, vì các thưa quý vị, cũng vì lý do bắt đầu ngôn ngữ một chút xíu, nhưng mà nghi thức của chúng ta cũng đã diễn ra thành công tốt đẹp trước sự chúc phúc của tất cả các vị khách quý. Tân tạc công chúc ba mẹ ăn nhanh, chúc cho ba mẹ an khang tuổi già, và cũng không quên đại diện cho cô dâu chú rể kính chúc cho ba mẹ hai bên luôn sống vui sống khỏe, luôn là điểm tựa của các con. Kính chúc cho ba mẹ phước như Đông Hải, thọ tựa Nam Sơn, sống đời cùng với các con các cháu. Cảm ơn ba mẹ rất nhiều. Rượu xin ban ngày cưới. Giờ đây chúng ta cùng hướng mắt lên sân khấu để nghi thức khai đội uy nghiêm dành cho Mỹ Linh Lai Trung Quay chính thức bắt đầu. Bàn tay nắm bàn tay, hai mái đầu gần lại, một nụ hôn nồng say trong ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu. Tình yêu trao nhau bao ngày qua nồng thắm, từ đây bên nhau lo rừng say tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi mùa xuân, nàng xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nâng ly mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Yêu. Có lẽ đôi tân nương và tân lang của chúng ta có lẽ sức muốn trao cho nhau những gì đẹp nhất, những gì hạnh phúc nhất trong cuộc sống này, đó là men nồng, men của tình yêu và men của hạnh phúc. Thế đây thì chúng ta đang nhìn thấy đôi tân nương tân lang của chúng ta đang đứng giữa trung tâm sân khấu và chuẩn bị trao cho nhau
ly rượu ra bôi ngày hạnh phúc gắn bó bên nhau suốt cả cuộc đời. Với các quý vị, em như một chén rượu đào, ăn chơi nhất cạn mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, ăn quỷ uống cạn để say suốt đời. Thì đây thì xin mời đôi tương đương tăng lang chúng ta đứng đối diện nhau ạ. Vâng, và giờ đây thì xin mời hai bạn sẽ đan tay nhau, và khi nào được sự hiệu lệnh của MC thì chúng ta sẽ nâng cạn ly rượu mừng ngày hạnh phúc để chứng minh cho tình yêu của mình trong ngày lễ Vu Quy hôm nay. Ok, say quá. Cô gia thả lỏng. Quý vị ơi, giờ đây xin mời tất cả quý vị ông bà cô bác đồng ngoại hai em ba gia đình cùng với những vị khách quý, chúng ta hãy cùng nhau rót ra những ly rượu ạ, những ly bia, những ly nước ngọt trên tay của mình, cùng giơ cho thật cao. Chúng ta cùng uống cái tất cả thay cho tiếng pháo để chúng ta cùng nhau cầu nguyện tinh thần và chúc mừng ngày hạnh phúc hôm nay dành cho Mỹ Linh và Lai Trung Quay. Khi nào MC đếm, chúng ta cùng nhau nâng ly để chúc mừng nha. Xin mời. 1 2 3 chúc mừng Vân Lịch Sử Gia Mai đã chính thức Mỹ Linh là vợ là chồng rất tuyệt vời, rất lãng mạn, rất hạnh phúc. Và mong quý vị từng chứng kiến cũng như cầu chúc của ba mẹ không gì có thể cao quý hơn bằng những tình cảm chân thành của tất cả quý vị quân khách. Và ngày hôm nay rất là đặc biệt, ngày lễ của đê nương Mỹ Linh và Lai Trung Quay tại Tư Gia, nhà gái chúng tôi tại quê hương Sa Đéc, tại quê Sa Đéc Đồng Tháp. Thì trong giờ phút long trọng này đây, để chàng rể người con trai Đài Loan và để minh chứng cho tình yêu của mình dành cho nàng dâu Mỹ Linh, người con gái Đồng Tháp vừa xinh đẹp lại càng nét na hơn trong ngày hôn lễ, thì không biết ra chú rể sẽ chứng minh tình yêu đó như thế nào. Và giờ đây xin mời cô dâu chú rể đứng đối diện nhau, và cô dâu sẽ đặt lên đôi vai vững chắc của chú rể, đó là điểm tựa, và chú rể sẽ ôm eo cô dâu. Khi nào được sự hiệu lệnh của MC thì chúng ta sẽ dành cho nhau một nụ hôn chân thành trước sự chúc phúc của Bắc Niêm dài lão. Vâng, và xin mời cô dâu sẽ phiên dịch lại với chú rể, và đặc biệt là hai bạn sẽ hôn long chút xíu để giúp anh gia chúng ta ghi lại khoảnh khắc đẹp nhất ngày hôm nay nhé. Dạ, quý vị ơi, quý vị giờ đây thì chúng ta hãy cổ vũ tinh thần cho cô dâu chú rể bằng một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt, có được không ạ? Và MC bắt đầu đếm ngược nhá. Xin mời. 3 2 1 3 2 1 chúc mừng hôn nhân chúc chúc đệ dần, hôn nhân chúc chúc chỉ một đêm thôi, thế là chúc chúc lên môi, thế là chúc chúc lên đôi và chồng. Chúc mừng tổ chức sự kiện Quang Hải và dịch vụ nấu ăn cao cấp Ba Tuấn. Kính chúc cho quan viên nhà trai, quan viên nhà gái cùng với tất cả các vị cô khách quý lấy chúc sức khỏe và sự cát tường an khang thịnh vượng và tấn tài tấn lộc tấn bình an. Kính chúc quý vị ngày hôm nay thì niềm vui niềm hạnh phúc càng được nhân đôi, và cô dâu của chúng ta cũng muốn nhã ý xin phép tri ân trước hết là ba người ba của mình cùng với ông dì chú bác những người thân yêu, và sau đó là tri ân quan viên nhà trai. Và giờ đây để đáp lại tấm chân tình đó, chúng ta sẽ nghe một đôi câu phát biểu của cô dâu Mỹ Linh sẽ tri ân hai bên gia đình với những lời phát biểu chân thành. Xin mời em. Dạ thì là hôm nay em rất là vui và cũng rất là cảm ơn mọi người và gia đình hai bên đã đến chung vui ngày hạnh phúc của hai đứa. Và em cũng xin hứa rằng là chúng em chắc chắn sẽ hạnh phúc mà. không Vâng, đã trao đến hai bên gia đình, thứ nhất là ba và mẹ, và sau đó là những vị khách thân thương đã nhân chút thời gian bằng ngọc để về đây chung vui cùng ngày lễ Vu Quy sáng nay. Và chương trình của chúng ta đã diễn ra nghi thức thành công tốt đẹp. Chúc mừng cô dâu và chú rể, chúc hai em mãi mãi hạnh phúc bên nhau trọn đời và sớm sinh được quý tử đầu lòng nha. Và giờ đây thì nghi thức đã tạm khép lại, xin mời hai bạn chúng ta hãy nắm tay nhau và sau đó đi tất cả các bàn tiệc để chụp lại những tấm hình lưu niệm, được nghe những lời chúc phúc tốt đẹp từ các vị quân kết. Cảm ơn cô.
thuyền tình ở trên làng mình lứa sông trong hào hứng. Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê. Người khen người ngó người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Dù quy pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu. Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui ta vẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu. Là vui đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà một lòng giá sắc son. Rồi đây sớm hơn chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương, anh chống chèo còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bề dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Đầu xuân không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà. Nhờ chung tình nghĩa trước sau, nhau nghèo ta luôn có nhau.
Hãy subscribe.
Oh,
Cười hòa thắm và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân cho anh mơ mộng. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày những nắng dưới bóng dừa lạ lơi, sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng ai.